Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn chiếc xe pháo tự hành bánh lốp của hãng Rheinmetall. Đó là khẩu pháo Rheinmetall 155 ly được đặt trên thân xe của MAN Military Vehicle. Xe này được chế tạo với mục đích là tạo ra một hỏa lực có tính cơ động cao. Xe tải quân sự có phần đầu được thiết kế cực kỳ hầm hố. Mặt trước của xe được vát nghiêng trên và dưới để tăng khả năng chống đạn. Xe có hai cửa hai bên, có thể mở được. Phần sau xe là hệ thống máy móc và chứa nhiên liệu của xe. Xe có hệ thống gồm 10 bánh xe giúp đỡ tải trọng của xe từ 45 đến 50 tấn. Hôm nay chúng ta lắp trước phần đầu và thân dưới xe. Còn phần trên và tháp pháo thì hẹn các bạn 1 đến 2 tuần nữa nhé. Ok, bắt đầu thôi nào.